Nhìn những củ khoai sọ này vẫn còn nhỏ quá, mình sẽ đánh sang rồi trồng lại. Khi nào củ to thì mình mới thu hoạch được. Bố của cô nữa. Lần sau tôi tới đây á, mà thấy ông ở đây á, thì cô đừng có trách tôi nhá. Mọi chuyện cũng tùy mẹ thôi, con cũng không dám ý kiến gì đâu ạ. Thôi, từ nay là tôi không ở đây nữa. Tôi sẽ về nhà tôi. Từ đây tôi không đến nhà cô nữa nhá, tôi về đây. Không biết đến lúc mình làm được cho bố xong ngôi nhà để bố ở, mẹ có tới đây tìm bố rồi gây rối ở nhà mình nữa không nhỉ? Nhưng bây giờ mình và anh Sung cũng đã hứa là sẽ làm cho bố ngôi nhà ở đây rồi, thì mình cứ hoàn thiện ngôi nhà này giúp bố thôi. Mình cũng không hiểu tại sao mẹ này có suy nghĩ bảo bố về đây, rồi bảo anh Sung chuyển nhượng quyền sử dụng đất, một nửa mảnh đất này cho bố nữa. Nhưng từ trước tới giờ mình cũng thấy mẹ đã bán mất 2 mảnh đất của bố rồi.
Vậy mà bây giờ mẹ vẫn muốn tới đây để anh Sung cho đất, để sau này mẹ bán nữa hay sao? Mình càng nghĩ cũng càng thương bố thật. Nhưng trời đang nắng rồi, mình cũng phải tranh thủ làm cho xong chỗ này. Phải xếp hết đống gỗ này vào đây đã. Mình tranh thủ đi làm đêm về thì ở đây giữa căn nhà này giúp bác làm một căn nhà tử tế để bác ở. Mình phải cố gắng giúp bác ấy làm một căn nhà tử tế để cho cậu Sung không phải đi lại để vất vả cho cậu ấy, để cậu ấy còn yên tâm ở lại học tập và làm việc. Có khi chắc mình phải dỡ cái mái này trước, còn để khung này còn trèo lên dỡ cho nó dễ. Hôm qua thì mình nói với bác ấy là cho bác hết gỗ ở ngôi nhà này, mình cũng thấy bác cũng rất là vui, với cả Duyên cũng vui theo nữa. À, bác ấy đến đây rồi. Vào à? Vâng ạ. Tới đâu chưa? Cháu cũng đến được một lúc rồi bác ạ. Cháu đang thu dọn lại đống gỗ này để chuẩn bị tháo dỡ ngôi nhà này giúp bác. Vâng, cậu đi làm đêm về thì nó cũng vất vả rồi, mà cậu lại giúp đỡ tôi thế này tôi cũng ngại quá. Không sao đâu bác ạ. May quá bác cũng mang kìm và búa đến đây để tháo dỡ cho nó dễ. Vâng. Mà Duyên đâu rồi bác? Tuyên thì cũng đang dọn cái chỗ vườn khoai hôm qua mà cậu chỉ đấy để mà làm nền nhà cậu. Vâng. Cái tình hình Sung ở công ty hiện giờ thế nào đấy cậu? Sáng nay thì sếp đã họp ở trên công ty và cũng đã chốt danh sách rồi bác ạ. Và để chuẩn bị sang nước ngoài học tập và làm việc. Vâng. Chuyện này thì bác cứ yên tâm đi. Tại vì cháu là quản lý trực tiếp của cậu ấy, nên cháu cũng sẽ hiểu và sẽ giúp đỡ cho cậu ấy chuyện này bác ạ. Vâng, cậu nói như vậy thì tôi cũng yên tâm rồi cậu. Vâng. Mà hôm nay thì Sung có được về không cậu? Sáng nay thì cháu cũng gặp cậu Sung ở công trường, thì cháu cũng bảo cậu ấy là ở lại để học tập và chuẩn bị đi nước ngoài bác ạ. Cháu nghĩ thì chắc cậu không về đây đâu bác ạ. Vậy à? Vâng. Tôi cũng mong rằng là Sung cũng cố gắng để mà học tập, phát triển sự nghiệp để mà sau này có một công ăn việc làm nó ổn định. Thì việc này thì tôi cũng là chăm sự nhờ vào cậu, cậu có gì thì cậu cứ chỉ bảo giúp Sung cho tôi ạ. Cậu Sung là cấp dưới của cháu nên cháu cũng sẽ giúp cho cậu ấy về việc này bác ạ. Bác không phải lo đâu. Vâng. Tôi cũng rất là cảm ơn cậu. Cậu cũng đã cho tôi gỗ và tháo dỡ cái ngôi nhà này để mà tôi dựng một ngôi nhà ở bên chỗ phía đất nhà Duyên. Thế nhưng bây giờ thì cậu cũng đã đi làm đêm về, cậu cũng mệt mỏi rồi. Thì cậu cứ về nghỉ đi, để một mình tôi tháo dỡ cũng được cậu. Không sao đâu bác ạ. Công việc của cháu thì cháu cũng tự sắp xếp được. Còn bây giờ thì chúng ta tháo dỡ luôn, không kẻo nắng bác. Nhưng mà tôi ngại là cậu đi làm về nó vất vả cậu thôi. Dạ không sao đâu bác. Cháu vẫn có thể giúp được bác. Vâng, thế chúng ta tiến hành tháo dỡ cậu. Bác tháo cái bờ rào nhá. Vâng. Cháu tháo cái giường bên này. Rồi, mình vào giữa trong nhà trước rồi. Mà thôi bác ơi, cái phản này đóng nhiều đinh quá, nếu mà gỡ ra thì nó vỡ hết gỗ. Vâng. Bây giờ mình còn khiêng cả cái miếng ván này về thôi bác. Vâng. Bây giờ mình dỡ khung nhà trước thôi. Vâng.
Hay là bác cứ ở đây dỡ dần đi nhé, để cháu vận chuyển dần vào nhà Duyên. Vâng, thế cũng được cậu. Bác cứ ở đây dỡ nhé, để cháu vận chuyển dần nhé. Vâng, vào cứ chuyển giúp tôi. Cậu Pao cậu cũng tốt thật. Cậu cũng không những lo việc của cậu mà cậu lại còn giúp đỡ được gia đình nhà mình. Không biết rằng mình tới nhà Duyên ở, liệu bà có tới để bà gây khó khăn đối với mình không, mà còn làm phiền với gia đình nhà Duyên nữa. Hôm qua thì anh Duyên cũng nói với mình, bà cũng tới để mà tìm mình, nhưng cũng may là mình không có ở đây. Không biết là bà có quay lại đây nữa không. Tôi nói cho ông biết này, nếu ông cứ cố vào trong chỗ con Duyên này nha, tôi sẽ vào trong đấy, tôi sẽ làm loạn nhà con Duyên này đấy. Mà tại sao bà lại cứ gây khó khăn cho tôi như vậy nhỉ? Vì tôi muốn ông ở ngoài này ở với tôi, chứ tôi không muốn ông vào trong đấy đâu. Ông cứ đi đi, rồi tôi sẽ vào trong đấy, tôi làm loạn như con Duyên, ông sẽ biết. Thách bà đấy. Được, không phải thách. Có khi là mình cũng không làm nhà để mà ở đất nhà Duyên nữa. Mình cũng ngại rằng là bà sẽ tới và gây khó khăn cho mình, và cũng lại làm phiền cho cả nhà Duyên nữa. Mình cũng đã sống với bà bao nhiêu năm rồi, mình cũng rất hiểu tính của bà. Không biết tại sao mình cũng lại vội vàng mà nhận lời tới để mà ở nhà các con. Bây giờ thì mình không biết là nói lại với các con như thế nào đây. Thôi, bây giờ mình cũng không giỡn nữa, mình sẽ ngồi đây để mà đợi Pao. Lát nữa Pao quay lại đây thì mình cũng sẽ nói chuyện lại với Pao là mình không làm nữa. Bây giờ mình có dỡ về để đấy thì nó cũng tốn công vô ích. Anh Pao này, anh cũng đi làm suốt cả đêm hôm qua rồi, anh cũng cần phải nghỉ ngơi, sao anh lại tới đây để làm giúp em và bố em à? Hôm qua thì tôi cũng đã hứa với bác là đến đây giúp bác dựng căn nhà rồi. Tôi cũng tranh thủ làm buổi sáng rồi, còn chiều tôi còn về nghỉ để đi làm nữa. Vâng. Thế bố em và anh đã dỡ ngôi nhà đó tới đâu rồi ạ? Tôi và bác thì đã dỡ được phần khung rồi, và bác vẫn còn đang ở đây dỡ, tôi vận chuyển gỗ về đây. Vâng. Thế có nhiều không hay để em tới đó vận chuyển cùng mọi người ạ? Cũng không có nhiều đâu. Những cái trước tôi đã cho người phá rỡ ra hết rồi, bây giờ chỉ phần vận chuyển thôi. Cô cứ ở đây làm mềm đi, xong rồi lúc nữa chuyển hết gỗ về đây thì chúng ta bắt đầu dựng khung nhà. Vâng ạ. Sáng nay ấy, thì tôi cũng đã gặp cậu Sung
và cậu ấy đã quyết định đi thì tôi cũng đã gửi danh sách cố định cho sếp rồi. Cô cũng không cần phải lo lắng đâu. 1-2 hôm nữa thì cậu ấy cũng sẽ đi theo đoàn sang nước ngoài để học tập thôi. Vâng ạ. Nhưng anh Pao ơi, em thấy công ty của anh có chế độ đưa công nhân đi sang nước ngoài để học tập như vậy. Sao anh không xin sang đó để nâng cao tay nghề ạ? Đợt này kế hoạch đi nước ngoài học tập như này ý, thì công ty chọn ra những người nào ưu tú và xuất sắc thôi. Còn tôi thì tôi cũng muốn đi lắm, nhưng mà tôi là bên phần quản lý để giám sát công trường ấy, nên tôi không thể đi được. Vậy à? Vậy thì cũng tiếc cho anh quá, anh Pao nhỉ? Tôi cũng muốn đi lắm, nhưng mà sếp không cho đi. Tại vì mỗi bộ phận chỉ được phép một người đi thôi, không được đi nhiều như thế đâu. Vâng. Vậy thôi cô cứ tiếp tục san nền đi nhé, để tôi lên giúp bác dỡ tiếp ngôi nhà trên đấy. Vâng ạ. Anh giúp em với nhé. Tôi đi nhé. Vâng. Nếu anh Sung sang nước ngoài đào tạo thời gian dài như vậy, mình và các con cũng sẽ rất nhớ anh ấy. Nhưng thôi, bây giờ cũng vì sự nghiệp của anh ấy thì mình cũng phải cố gắng. Mình thấy anh Pao cũng rất tốt. Anh cũng đi làm vất vả cả đêm rồi, vậy mà anh vẫn tới đây giúp bố mình làm nhà nữa. Không những vậy, trong công việc anh ấy cũng giúp đỡ và hỗ trợ anh Sung rất nhiều. Mình cũng cảm thấy rất biết ơn anh ấy. Thôi, mình cũng đã nghĩ kỹ rồi. Mình sẽ không làm nhà nữa. Làm nhà đến đấy mà mình không ở thì lại làm mất việc hết của mọi người. Lát nữa Pao tới đây thì mình sẽ nói chuyện lại với Pao là mình sẽ không làm nhà ở nhà Duyên nữa. Và mình cũng sẽ nói chuyện lại với Duyên là mình quyết định là không ở đó nữa. Mình sẽ đi tìm nơi ở mới. Nhưng mình ở đó thì cũng lại gây phiền phức cho Duyên. Trong khi đó Sung lại đi vắng xa nhà lâu ngày, là tốt nhất là mình đi tìm chỗ khác. Chỉ có khi nào mình và bà ấy ly hôn xong thì mình mới tới ở đất nhà Duyên được. Chứ còn bây giờ bà vẫn chưa ký giấy ly hôn thì mình cũng không thể ở đó được. Tại sao số phận mình nó lại vất vả như vậy? Bác à? Vào. Vâng. Thì cậu vào ngồi đây, tôi có chuyện muốn nói với cậu. Vâng. Bác có chuyện gì muốn nói với cháu ạ? Có khi là tôi cũng không lấy gỗ và cũng không dỡ nhà nữa cậu. Sao vậy bác? Hay là bác còn ngại về điều gì ạ? Hay là cháu làm gì sai để bác phật lòng mà bác lại không lấy nữa? Không phải chuyện đó đâu cậu. Thế là chuyện gì vậy ạ? Có khi là tôi cũng không làm nhà nữa đâu cậu. Nếu mà bác không làm nhà nữa thì bác định sống chung với Duyên ạ? Cũng không phải đâu cậu.
Nếu mà bác không sống chung với Duyên thì bác cứ nói ra xem là để cháu biết nữa. Nếu như mà tôi nằm nhà ở đó thì vợ chắc chắn rằng là vợ tôi cũng sẽ không để yên cho tôi, và bà sẽ tới và gây rối và cũng lại làm phiền tới Duyên nữa. Và trong khi đó là Sung cũng sắp sửa chuẩn bị đi nước ngoài để mà đào tạo thêm kiến thức, thì tôi nghĩ rằng là tôi cũng không nên ở đó nữa. Vâng, nếu đấy là quyết định của bác thì cháu cũng sẽ không tham gia nhiều đâu. Nhưng mà cháu vẫn muốn bác là dựng một ngôi nhà ở tử tế, ở gần với vợ chồng Duyên, sẽ giúp ích được cho cô ấy nhiều hơn đấy ạ. Nhưng điều khó khăn nhất của tôi bây giờ là tôi với bà ấy cũng chưa ly hôn xong, nên là cũng không muốn làm ở đó. Tôi sẽ quyết định là đi ở nơi khác rồi. Vâng, nếu bác đã quyết định như thế thì cháu cũng không tham gia nhiều đâu. Nhưng mà cháu vẫn khuyên bác là về nói chuyện này với Duyên. Vâng. Cháu cũng đã được tiếp xúc với bác gái một vài lần rồi. Cháu cũng hiểu được một phần nào tính cách của bác gái. Cháu nghĩ là tính cách của bác ấy không đơn giản đâu bác ạ. Nhưng mà cháu cũng khuyên bác là nên quyết định lại và suy nghĩ lại cái chuyện ly hôn. Như thế nó sẽ không hay đâu bác ạ. Vâng, tôi cũng biết là như vậy. Thế nhưng mà trong cuộc sống thì tôi với bà ấy cũng ở với nhau rất là lâu rồi. Tôi cũng hiểu được tính cách của bà ấy. Nhưng mà tôi càng nhún nhịn bao nhiêu thì bà ấy lại càng lớn tới. Nên tôi cũng đã quyết định là tôi không sống chung với bà ấy nữa, và tôi sẽ đi tìm nơi ở khác cậu. Cháu cũng khuyên bác là suy nghĩ lại. Tại vì bây giờ hai bác cũng đã lớn tuổi rồi. Nếu mà quyết định ly hôn thì người ngoài sẽ nhìn vào cũng sẽ không hay. Lại còn con của bác nữa. Nhưng mà tôi cũng đã quyết định rồi, tôi sẽ ly hôn với bà ấy, chứ tôi không ở được với bà ấy đâu. Vâng, nếu mà bác đã quyết định rồi thì cháu cũng sẽ không tham gia vào việc riêng tư của bác nữa. Nhưng chuyện này thì bác hãy về nói chuyện với Duyên. Vâng, thì tôi cũng cảm ơn cậu cũng có lời khuyên đối với tôi. Nhưng mà hôm nay thì tôi cũng lại làm phiền cậu. Cậu cũng lại mất một buổi tới đây để mà giúp tôi, nhưng mà không thành. Thì mong cậu thông cảm với tôi. Còn việc tôi sẽ về nói chuyện lại với Duyên. Không sao đâu bác ạ. Nếu mà sau này mà bác vẫn còn có ý định mà dựng nhà nữa ấy, thì bác cứ bảo Duyên gọi điện cho cháu thì cháu cũng sẽ đến giúp bác. Vâng. Thì bây giờ bác về đi. Vâng. Okay, chào cậu nhé. Vâng, bác đi cẩn thận nhé. Vâng. Mình cũng không hiểu tại sao bác ấy lại quyết định nhanh như vậy. Thôi, bây giờ mình cũng phải về qua nhà Duyên chào cô ấy một câu, xong rồi mình về nghỉ ngơi, còn tối còn đi làm nữa. Cái nền như vậy cũng xong rồi. Bây giờ mình cũng phải lên trên nhà anh Pao để chuyển gỗ về đây. Bố về lấy thêm gì à bố? Yeah. Vâng ạ. Con đồ ạ. Con đi lên đó để chuyển gỗ về ạ. Con cũng không phải lên đó để chuyển gỗ về nữa đâu con ạ. Sao vậy bố?
Hay là anh Pao lại không cho gỗ nữa à bố? Không phải chuyện đó đâu con ạ, mà bố cũng đã suy nghĩ kỹ rồi, là bố sẽ không ở đây nữa. Sao tự nhiên bố lại đổi ý nhanh như vậy ạ? Nó cũng không đơn giản như con nghĩ đâu. Bố chỉ ngại rằng là sau khi mà bố về ở đất của con đây thì bà ấy lại quay lại đây, bà sẽ gây rối và làm phiền đến các con. Hôm qua con cũng nói với bố rồi, bố cứ về đây ở cùng với vợ chồng con. Nếu mẹ con tới thì con cũng có cách để xử lý việc này ạ. Bố cũng đã sống với bà ấy bao nhiêu năm rồi, thì bố cũng đã hiểu được tính của bà ấy. Nếu như mà ai mà làm trái ý của bà ấy thì bà cũng sẽ không để yên cho đâu. Nên là bố rất lo ngại về cái chuyện này. Thôi bố ạ, đây cũng là một chuyện riêng. Con mời bố về trong nhà nói chuyện. Thì anh Pao có biết chuyện này không ạ? Pao thì cũng biết rồi, bố cũng vừa nói cho các Pao biết rồi. Thôi, bố cứ về trong nhà đi. Mà những cái chuyện riêng của gia đình mình, bố cũng đừng nói cho anh Pao biết. Chỉ người trong nhà biết thôi. Còn người ngoài thì chúng ta cũng không nên nói ra đâu ạ. Nhưng mà bố thấy cậu Pao thì cậu cũng là người tốt mà. Bố cũng kể nói hoàn cảnh của bố thì cậu Pao cũng thông cảm cho bố mà. Tuy như vậy, nhưng chuyện của mình thì cũng nên giữ kín bố ạ. Mình cũng không nên quá tin tưởng người ngoài ạ. Thôi được, bố con mình về nhà nói chuyện. Anh Pao đâu rồi bố? Cậu Pao thì vẫn ở đó, bố về trước, cậu ở lại để mình sắp xếp gỗ cho nó gọn gàng thôi. Vâng. Anh Pao, anh vào uống nước đi ạ? Chào Duyên. Uống nước cậu. Vâng. Anh uống nước. Thế mời bác uống nước. Vâng. Anh Pao này, em cũng vừa mới được nghe bố em nói rằng bố em cũng thay đổi ý không làm nhà ở nhà em nữa. Em cũng rất xin lỗi anh vì hôm nay lại làm phiền và mất một buổi tới đây làm của anh ạ. Không sao đâu em ạ. Mà nếu sau này bác đổi ý, bác muốn dựng nhà thì em cứ gọi điện cho anh vào anh giúp dựng cho. Vâng ạ. Dạ thưa bác, cháu cũng nghĩ là bác nên ở lại đây với Duyên ạ. Bởi vì nếu mà bác chuyển ra ngoài sống một mình thì cháu nghĩ là bác sẽ rất vất vả đấy ạ. Vâng, tôi cũng biết là như vậy. Nhưng mà nó cũng không hề đơn giản như cậu nghĩ đâu. Trong cuộc sống thì gia đình của tôi nó cũng rất là nhiều phức tạp. Nên là tôi cũng mong cậu thông cảm với tôi. Dạ vâng, thưa bác, cái chuyện riêng tư của nhà bác thì cháu cũng không biết nói gì ạ. Nhưng mà cháu cũng chỉ khuyên bác là hãy ở lại đây với Duyên. Nếu bác mà ra ngoài sống thì mọi người ở đây cũng sẽ không yên tâm bác ạ. Anh Pao nói cũng đúng đấy bố ạ. Thôi bố cứ ở đây với con đi. Nếu xảy ra chuyện gì con và bố cũng sẽ nghĩ cách rồi giải quyết được ạ. Việc làm nhà thì bố cũng biết là như vậy. Thế nhưng mà chúng ta cũng để sau đi con ạ. Vâng, nếu bây giờ bố vẫn chưa muốn làm nhà thì chúng ta sẽ để sau. Nhưng bố cứ ở đây với con bố nhé. Thôi, nếu mà bác đã quyết định như vậy rồi thì bác cứ ở đây với Duyên đi ạ. Vâng, thì tôi cũng xin cảm ơn cậu. Cậu đã dành thời gian tới đây giúp tôi. Thế nhưng mà bây giờ thì tôi cũng không biết nói thế nào cả. Vâng, bây giờ cũng muộn rồi. Thôi cháu xin phép cháu về nghỉ ngơi để tối cháu còn đi làm ạ. Vâng, cậu về. Vâng, cháu chào bác, chào Duyên. Vâng, thế anh về nhé. Tự nhiên mà mình bây giờ lại làm cho Pao và Duyên cũng mất việc của mình. Anh Pao về cẩn thận nhé.
Hôm nay cũng ngại quá, lại làm phiền anh rồi ạ. Mà Duyên này, tôi nghĩ là cô nên khuyên bác làm một ngôi nhà ở gần chỗ này để cho bác ở đây để tiện chăm sóc ấy. Vâng, em cũng nghĩ đến chuyện đó rồi. Nhưng bây giờ bố em lại đổi ý như vậy thì em cũng đành phải nghe theo thôi ạ. Vậy thôi tôi về đây. Cô cứ từ từ ở nhà khuyên lại bác đi nhé. Vâng, anh về cẩn thận, em sẽ khuyên lại bố em ạ. Tôi về nhé. Anh Pao về rồi đây bố ạ. Vâng. Con cũng biết rằng việc bố thay đổi ý không làm nhà nữa cũng là do mẹ, có phải không ạ? Đúng rồi con ạ. Bố nghĩ rằng là bà ấy, tính của bà ấy là cũng không để yên đâu. Bà sẽ quay lại sau một vài ngày bà tới đây rồi. Nhưng con vẫn bảo bố rồi, bố cứ yên tâm đi, sẽ không có chuyện gì xảy ra đâu ạ. Thôi con ạ. Hôm nay thì bố cũng thấy trong người nó hơi bị mệt. Nên bố vào trong nhà bố nghỉ ngơi đây. Vâng, bố cứ vào trong nhà nghỉ ngơi đi ạ. Còn những việc ở ngoài này thì con sẽ làm ạ. Con làm giúp bố nhé. Vâng ạ. Mình thấy bố cũng có vẻ mệt mỏi quá. Có lẽ suốt mấy ngày qua bố cũng suy nghĩ rất nhiều về mẹ. Nhưng tại sao mẹ lại cứ phải làm như vậy nhỉ? Tạm thời bây giờ bố cũng chưa làm nhà, thì cứ để bố ở trong ngôi nhà này cùng với mình. Bởi vì anh Sung cũng sắp phải đi nước ngoài rồi. Ngôi nhà này cũng rộng rãi để đủ ở, để cho mình và bố ở. Thôi bây giờ mình cũng phải đi thái cây chuối, trộn cám để cho gà và vịt ăn thôi.
Nhìn bọn chúng tranh nhau ăn, mình cũng thích thật. Ra đây, ăn đi. Thỉnh thoảng mình cứ thái rau và trộn cám như này cho gà và vịt ăn thì chúng ăn sẽ thấy rất mát ruột.